Phùng Thiệu Phong nói điều thú vị nhất khi đóng phim chung với Triệu Lệ Dĩnh là tôi nhìn thấy tình yêu đích thực trong đó. Liệu đây có phải là cách thể hiện tình cảm của Phùng Thiệu Phong với Lệ Dĩnh trong làng giải trí Hoa ngữ? Tình cảm giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh từng là một câu chuyện gây nhiều xôn xao, không chỉ vì họ là hai ngôi sao hàng đầu mà còn bởi sự kết hợp quá ăn ý trên màn ảnh khiến khán giả tin rằng đó chính là tình yêu đích thực. Chính vì vậy, khi trong một cuộc phỏng vấn gần đây, Phùng Thiệu Phong bất ngờ nói rằng điều thú vị nhất khi đóng phim chung với Triệu Lệ Dĩnh là tôi nhìn thấy tình yêu đích thực trong đó. Câu nói này đã làm dậy sóng mạng xã hội, khiến không ít người phải đặt câu hỏi liệu đây có phải là cách anh công khai thể hiện tình cảm với cô ấy. Thực ra, hành trình từ bạn diễn đến vợ chồng rồi chia tay của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh luôn được truyền thông lẫn công chúng dõi theo sát sao. Khi còn đóng cặp trong các dự án phim, họ thường bị gọi vui là CP có phản ứng hóa học mạnh nhất màn ảnh Hoa ngữ. Dù là những cảnh tình cảm lãng mạn hay những ánh nhìn nhẹ nhàng, cả hai đều truyền tải cảm xúc một cách rất tự nhiên, như thể họ thực sự đang yêu nhau. Chính điều này đã tạo nên một ảo giác ngọt ngào cho khán giả, khiến nhiều người tin rằng họ không chỉ là bạn diễn đơn thuần. Trong buổi họp báo quảng bá bộ phim từng gây tiếng vang của họ, khi được hỏi về điều đặc biệt nhất khi hợp tác cùng Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong đã không do dự mà trả lời là tôi nhìn thấy tình yêu đích thực trong đó. Câu nói ngắn gọn, nhẹ nhàng nhưng lại mang sức lan tỏa vô cùng mạnh mẽ. Trên mạng xã hội, hàng triệu bình luận đã nổ ra trong vài giờ đồng hồ. Người thì cho rằng anh đang nhớ lại khoảng thời gian đẹp nhất trong quá khứ, người lại tin rằng đây là tín hiệu cho thấy Phùng Thiệu Phong vẫn còn tình cảm sâu đậm với Triệu Lệ Dĩnh. Nhiều khán giả từng theo dõi họ trong những ngày đầu hợp tác đều biết rằng ánh mắt mà Phùng Thiệu Phong dành cho Triệu Lệ Dĩnh không giống như ánh mắt của một người chỉ xem cô là đồng nghiệp, đó là ánh nhìn có sự dịu dàng, có sự chăm sóc và cả sự ngưỡng mộ. Thời điểm đó, những khoảnh khắc hậu trường của cả hai cũng thường xuyên lọt vào ống kính của giới săn tin, anh giúp cô chỉnh tóc, dìu cô xuống bậc thang hay chỉ đơn giản là cùng cười với nhau giữa trường quay. Tất cả những điều đó đã trở thành những mảnh ghép ký ức đẹp đẽ, khiến công chúng tin rằng họ thực sự là một đôi. Điều đáng nói là dù sau này họ đã chia tay, nhưng khi nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong luôn dùng những lời nói nhẹ nhàng, lịch thiệp, đôi khi còn pha chút lưu luyến. Lần này cũng vậy, khi anh nói rằng anh nhìn thấy tình yêu đích thực trong đó, có lẽ anh không chỉ nói về cảm xúc trong phim mà còn nói về chính quãng thời gian mà cả hai từng cùng nhau trải qua. Bởi trong khoảng thời gian đó, họ không chỉ là bạn diễn, họ là hai người từng chung bước, từng xây dựng tổ ấm, từng đón chào một đứa con trai ra đời. Nhiều người hâm mộ đã không khỏi xúc động khi xem lại những hình ảnh cũ của cặp đôi này. Họ từng nắm tay nhau trên thảm đỏ, từng nhìn nhau đầy ngọt ngào trước ống kính, từng là hình mẫu của một gia đình hạnh phúc trong mắt khán giả. Có lẽ, chính vì từng có một quãng thời gian đẹp như thế nên những lời nói của Phùng Thiệu Phong hôm nay càng khiến người ta nghẹn ngào. Một tài khoản bình luận được chia sẻ rộng rãi đã viết anh ấy nói về tình yêu đích thực, không chỉ vì trong phim họ diễn rất ngọt mà vì anh ấy thực sự đã yêu cô ấy, chỉ là họ đã không còn ở bên nhau. Nhiều người khác thì hy vọng rằng biết đâu, đây là tín hiệu cho một sự tái hợp trong tương lai. Đối với Triệu Lệ Dĩnh, cô hiện tại đã có một cuộc sống riêng ổn định, tập trung vào sự nghiệp và chăm sóc con trai. Dù ít khi nhắc đến chuyện tình cảm, nhưng mỗi lần xuất hiện trước công chúng, cô đều toát lên thần thái tự tin, mạnh mẽ. Có lẽ, đó là cách cô lựa chọn để bước tiếp sau những biến cố. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là cô chưa từng trân trọng quá khứ. Với người phụ nữ từng đi qua một cuộc hôn nhân, từng có những kỷ niệm ngọt ngào, chắc chắn trong lòng cô cũng tồn tại một khoảng trời riêng mà chỉ bản thân mới hiểu. Phùng Thiệu Phong, người đàn ông từng nắm tay cô bước vào lễ đường, dường như cũng chưa bao giờ quên đi quãng thời gian đó. Dù không còn là vợ chồng, nhưng họ vẫn có một sợi dây gắn kết đặc biệt, đó là con trai của họ. Chính vì vậy, mỗi lời nói của anh về cô đều dễ dàng trở thành tâm điểm chú ý. Khi một người đàn ông nói rằng anh đã thấy tình yêu đích thực khi ở bên một người phụ nữ, đó là lời thổ lộ đầy cảm xúc mà không phải ai cũng dễ dàng nói ra. Trong thế giới giải trí tưởng chừng hào nhoáng nhưng đầy thử thách, câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong mang đến nhiều góc nhìn sâu sắc. Trải nghiệm của họ cho thấy ngay cả những người nổi tiếng sống dưới ánh đèn sân khấu cũng phải đối mặt với những khó khăn về cảm xúc và thử thách cuộc sống như những người bình thường. Cách tiếp cận dũng cảm và chủ động giải quyết vấn đề của họ rất đáng để noi theo. Triệu Lệ Dĩnh, một thời là nữ thần quốc dân, đã trải qua những thăng trầm trong hôn nhân, nhưng cô không chọn cách chìm đắm trong tuyệt vọng. Thay vào đó, cô đã vươn lên mạnh mẽ hơn. Cô không chỉ đạt được thành công lớn hơn trong sự nghiệp mà còn thể hiện sự kiên cường và lòng dũng cảm đáng kinh ngạc. Câu chuyện của cô truyền cảm hứng cho vô số phụ nữ dũng cảm đối mặt với mọi thử thách, kiên trì và sống hết mình. Phùng Thiệu Phong, một diễn viên tài năng, đã khiến nhiều người lo lắng về tình trạng hậu ly hôn của mình. Tuy nhiên, cuối cùng, anh đã chứng minh bằng hành động của mình rằng dù có khó khăn đến đâu, người ta cũng không bao giờ được bỏ cuộc. Với sự ủng hộ của bạn bè và gia đình,
cùng với những nỗ lực không ngừng nghỉ của bản thân, anh đã dần vượt qua bóng đen ly hôn và tìm lại niềm đam mê với cuộc sống và sự nghiệp. Câu chuyện này cũng minh họa cho sự soi mói gắt gao của truyền thông và công chúng đối với đời tư của những người nổi tiếng. Mặc dù sự chú ý này đôi khi có thể gây áp lực lên họ, nhưng nó cũng phản ánh mối quan tâm rộng rãi về tình yêu và gia đình. Trong thời đại quá tải thông tin này, chúng ta nên học cách nhìn nhận những tin tức như vậy một cách lý trí và dành cho người nổi tiếng nhiều sự thấu hiểu và không gian hơn. Dù câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đầy thăng trầm, cuối cùng họ cũng tìm thấy hạnh phúc của riêng mình. Những trải nghiệm của họ dạy chúng ta rằng dù gặp phải khó khăn gì, chúng ta cũng đừng bao giờ dễ dàng bỏ cuộc. Cuộc sống của mỗi người là duy nhất, điều quan trọng là cách bạn vượt qua thử thách và tìm thấy hạnh phúc của riêng mình. Trong những ngày tới, chúng tôi hy vọng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong sẽ tiếp tục tỏa sáng trên con đường riêng của mình, mang đến cho khán giả nhiều tác phẩm xuất sắc hơn. Chúng tôi cũng hy vọng câu chuyện của họ sẽ tiếp thêm dũng khí và cảm hứng cho tất cả mọi người. Dù cuộc sống có ra sao, chúng ta cũng phải dũng cảm đối mặt, sống đúng với chính mình và sống hết mình. Trong giới giải trí khắc nghiệt, nơi mọi mối quan hệ đều bị soi xét từng chút một câu nói như thế mang ý nghĩa vô cùng lớn. Nó không chỉ gợi lại quá khứ của hai người, mà còn khiến công chúng một lần nữa tin rằng giữa họ từng tồn tại một tình yêu thật sự. Khán giả bắt đầu chia sẻ lại những đoạn clip cũ, ánh mắt anh nhìn cô, cái cách cô cười khi anh đùa, những cảnh quay tình cảm ngọt ngào, tất cả đều khiến người ta bồi hồi như thể câu chuyện tình của họ chưa bao giờ kết thúc. Một số bình luận thậm chí còn cho rằng Phùng Thiệu Phong đang âm thầm gửi lời nhắn đến Triệu Lệ Dĩnh, rằng trong trái tim anh, tình cảm ấy chưa hề phai nhạt. Với fan của cặp đôi này, điều họ mong muốn nhất không phải là những phát ngôn gây chú ý, mà là một kết thúc đẹp cho câu chuyện tình yêu từng khiến hàng triệu người tin vào duyên phận. Dù hiện tại chưa có dấu hiệu tái hợp, nhưng chỉ cần một câu nói ngắn ngủi, trái tim người hâm mộ lại rộn ràng hy vọng. Câu chuyện giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh có lẽ là minh chứng rõ ràng rằng tình yêu trong giới giải trí không phải lúc nào cũng là giả tạo. Dù họ không còn là của nhau, nhưng những cảm xúc từng có vẫn mãi tồn tại, không bị thời gian xóa nhòa. Và khi anh nói về tình yêu đích thực, đó có thể là một lời nhắn gửi, một sự thừa nhận rằng trong trái tim anh, cô vẫn là một phần quan trọng. Tình yêu không phải lúc nào cũng cần một cái kết viên mãn. Đôi khi, chỉ cần một ánh mắt, một câu nói, một ký ức cũng đủ để khiến người ta nhớ mãi. Với Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, tình yêu của họ đã từng là thật, thật như cách họ từng nhìn nhau trên màn ảnh, thật như cách họ từng nắm tay nhau bước qua bao ồn ào của dư luận. Có thể tương lai sẽ không có một cái kết trọn vẹn, nhưng khoảnh khắc anh nói về tình yêu đích thực ấy đã đủ để khán giả một lần nữa tin vào sức mạnh của cảm xúc chân thành, và cũng đủ để chứng minh rằng dù thời gian có trôi đi, những gì là thật sẽ luôn để lại dấu vết trong tim người từng yêu.